Bạn có biết, có hai việc đang âm thầm quyết định sức khỏe, hạnh phúc và cả tương lai của bạn mỗi ngày. Một việc thì tạo ra phước báu, còn việc kia thì đang rút cạn may mắn mà bạn không hề hay biết. 90% chúng ta đều đang làm ít nhất một trong hai việc này, thậm chí nghĩ đó là điều bình thường. Nhưng hậu quả đôi khi lại là bệnh tật, bất an hay những rắc rối không giải thích được trong cuộc sống. Ngay sau đây, tôi sẽ chia sẻ một việc cực ác khiến bạn vô tình tự gây nghiệp cho bản thân và gia đình. Một hành động đơn giản nhưng là thiện lớn nhất có thể xoay chuyển vận mệnh. Và quan trọng nhất, cách bạn có thể bắt đầu thay đổi ngay hôm nay dễ hơn bạn nghĩ. Trước kia, tôi cũng từng nghĩ mình sống bình thường, chẳng làm hại ai. Nhưng rồi một câu nói trong Kinh Lăng Nghiêm đã khiến tôi chấn động. Ăn thịt bằng tội với giết hại. Và hành trình thay đổi cuộc đời tôi bắt đầu từ đó. Hãy ở lại đến cuối video vì tôi sẽ tiết lộ một thử thách nhỏ. Chỉ cần bạn thực hiện nó, bạn có thể cảm nhận sự thay đổi ngay trong tuần này. Phần 1. Ăn thịt là việc cực ác. Bạn có tin rằng một bữa ăn có thể khiến bạn mất đi hạnh phúc? Hãy nhìn con số này. 70 tỷ động vật bị giết mỗi năm chỉ để lên bàn ăn của chúng ta. Nhưng hậu quả không chỉ dừng lại ở những con số. Nó ảnh hưởng đến chính bạn, gia đình bạn và cả thế giới này. Bạn sẵn sàng nghe sự thật chưa? Hãy bắt đầu với góc nhìn khoa học vì tôi biết bạn muốn sự thật có cơ sở. Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo ăn nhiều thịt đỏ và thịt chế biến làm tăng nguy cơ ung thư đại tràng, bệnh tim và cả tiểu đường. Đó không phải lời tôi nói, mà là khoa học. Chưa kể, ngành chăn nuôi thải ra 14,5% khí nhà kính toàn cầu, nhiều hơn cả ngành giao thông. Mỗi miếng thịt bạn ăn không chỉ hại sức khỏe, mà còn đang phá hủy hành tinh chúng ta đang sống. Nhưng, điều đáng sợ hơn nằm ở góc nhìn tâm linh. Trong Phật giáo, Kinh Lăng Nghiêm có câu, ăn thịt bằng tội với giết hại. Mỗi miếng thịt trên đĩa của bạn là kết quả của một mạng sống bị tước đoạt. Một con bò, một con gà, một sinh linh biết đau đớn, biết sợ hãi, giống như bạn và tôi. Theo luật nhân quả, hành vi này tạo nghiệp xấu. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao mình hay ốm vặt, gia đình lục đục, hay cuộc sống cứ gặp trắc trở? Có thể, chỉ có thể thôi. Đó là quả của những gì chúng ta đã gieo. Tôi biết bạn đang nghĩ gì. Nhưng ăn thịt là tự nhiên, tổ tiên chúng ta cũng ăn mà. Tôi từng nghĩ vậy, thật đấy. Nhưng hãy thử tưởng tượng, nếu bạn đứng trước một con vật, nhìn vào mắt nó và chứng kiến nó bị giết, bạn có còn thấy ngon miệng không? Câu hỏi đó đã khiến tôi phải suy nghĩ lại. Và rồi, tôi tìm thấy một triết lý khác trong Kinh Phạm Võng. Tất cả chúng sinh đều có Phật tính. Mỗi mạng sống đều quý giá. Và khi ta lấy đi mạng sống ấy, ta cũng lấy đi một phần ánh sáng trong tâm hồn mình. Tôi muốn kể bạn nghe về chị Lan, một người bạn thân của tôi. Chị ấy từng bị đau dạ dày mãn tính, đi khám mãi không khỏi. Gia đình chị thì lục đục, chồng chị hay cáu gắt vì áp lực tiền bạc. Một ngày, chị tình cờ nghe một vị sư giảng về luật nhân quả và quyết định thử ăn chay chỉ trong 1 tháng. Bạn đoán xem chuyện gì xảy ra? Không chỉ dạ dày chị đỡ đau, mà chị còn cảm thấy tâm hồn nhẹ nhàng hơn, như trút được gánh nặng. Điều bất ngờ hơn, chồng chị, người vốn không tin chuyện ăn chay, cũng thử theo. Và giờ đây, họ ngồi ăn cơm cùng nhau, cười nói vui vẻ như thời mới cưới. Chị Lan bảo tôi ước mình biết điều này sớm hơn. Bài học nhỏ từ chị Lan là gì? Chỉ một thay đổi nhỏ, như giảm ăn thịt, thử ăn chay vài ngày, có thể mở ra cánh cửa cho sức khỏe, hạnh phúc và cả sự bình an trong tâm hồn. Bạn không cần thay đổi cả cuộc đời ngay lập tức, nhưng hãy thử, chỉ một lần và cảm nhận sự khác biệt. Nếu ăn thịt là việc cực ác kéo chúng ta vào vòng xoáy của khổ đau, thì điều gì là việc cực thiện giúp ta gieo mầm hạnh phúc và phước báu? Hãy cùng khám phá một hành động đơn giản nhưng có sức mạnh thay đổi cả cuộc đời bạn. Phần 2. Phóng sinh là việc thiện lớn nhất. Có một việc thiện mà ai cũng có thể làm, nhưng tại sao nhiều người lại chê bai nó? Đó là phóng sinh, hành động cứu mạng sống, mang lại phước báu không ngờ tới. Chỉ một khoảnh khắc bạn thả một con vật về tự do, bạn có thể thay đổi không chỉ cuộc đời nó, mà cả cuộc đời bạn. Bạn có muốn biết tại sao không? Hãy bắt đầu với góc nhìn tâm linh, vì đây là cốt lõi của phóng sinh. Trong Kinh Dược Sư, Đức Phật dạy, cứu mạng sống chúng sinh giúp tiêu trừ bệnh nặng, giải thoát tai nạn. Nghĩ mà xem, khi bạn cứu một mạng sống, bạn đang gieo hạt giống từ bi, và hạt giống ấy sẽ nảy mầm thành phước báu. Người phóng sinh thường cảm thấy lòng nhẹ nhàng, an lạc, như thể mọi lo âu tan biến.
Họ sống lâu hơn, gia đình hòa thuận và thậm chí gặp nhiều may mắn bất ngờ. Tôi đã chứng kiến điều này không chỉ một lần. Nhưng phóng sinh không chỉ là chuyện tâm linh. Nhìn từ góc độ hiện đại, phóng sinh đúng cách còn giúp bảo vệ thiên nhiên. Khi bạn thả một con chim về rừng hay một con cá về sông, bạn đang góp phần giữ gìn đa dạng sinh học, thứ đang bị đe dọa bởi con người. Mỗi mạng sống bạn cứu là một món quà cho hành tinh này và cho chính bạn. Điều quan trọng nhất là gì? Là lòng từ bi. Kinh Pháp Cú có câu: không làm các điều ác, vun trồng các hạnh lành. Phóng sinh chính là hạnh lành lớn nhất vì bạn đang cho đi sự sống, thứ quý giá nhất. Nhưng nhiều người lại nghĩ phóng sinh là mê tín hay thậm chí vô ích. Họ lo rằng phóng sinh gây hại môi trường. Tôi hiểu nỗi lo đó và ngay bây giờ tôi sẽ chỉ bạn cách làm đúng để tránh mọi hiểu lầm. Phóng sinh không khó, nhưng cần làm đúng để thực sự mang lại điều tốt đẹp. Đầu tiên, chọn loài phù hợp với môi trường. Cá thì thả ở sông hồ sạch, chim thì thả ở rừng hoặc công viên. Đừng thả rùa ở ao nhỏ hay chim ở nơi không có cây. Thứ hai, tránh mua từ các chợ phóng sinh đã dặn trước. Những nơi này đôi khi bắt động vật chỉ để bán lại, làm mất ý nghĩa của việc thiện. Thay vào đó, hãy tìm các tổ chức cứu hộ động vật hoặc tự mình cứu những con vật bị mắc kẹt, như chim vướng lưới. Bạn không cần lên kế hoạch lớn lao để phóng sinh. Hãy thử làm điều này một cách ngẫu nhiên, như một món quà bất ngờ cho chính tâm hồn bạn. Tưởng tượng nhé, bạn đi ngoài chợ, lướt qua những sạp hàng, và rồi bạn bắt gặp một con cá nhỏ, quẩy yếu trong chậu, hay một chú ếch bị buộc chặt, như đang cầu cứu. Ngay khoảnh khắc đó, hãy lắng nghe trái tim mình. Chỉ với vài ngàn đồng, bạn có thể mua nó, mang đến một dòng sông và thả nó về tự do. Nhìn con cá bơi đi, chú ếch nhảy vào bụi cỏ, bạn sẽ cảm thấy một niềm vui khó tả, như vừa làm được điều gì đó thật ý nghĩa. Tôi từng làm thế, chỉ một lần, và cảm giác ấy thật khó quên. Kinh Pháp Cú có câu: hạnh lành là niềm vui dù nhỏ bé. Phóng sinh ngẫu nhiên chính là cách bạn gieo niềm vui ấy, không chỉ cho một mạng sống, mà cho cả chính bạn vậy. Lần tới khi đi chợ, hãy để ý một chút. Một hành động nhỏ, một con cá được cứu, có thể mở ra phước báu lớn trong cuộc đời bạn. Cuối cùng, và quan trọng nhất, hãy phóng sinh với tâm từ bi, không cầu danh lợi. Bạn không cần chi nhiều tiền. Chỉ với 100.000 đồng, bạn có thể mua vài con cá nhỏ và thả chúng về tự do. Chỉ một hành động nhỏ, nhưng phước báu bạn nhận được lớn hơn bạn tưởng. Tôi muốn kể bạn nghe về anh Minh, một đồng nghiệp cũ của tôi. Anh ấy từng gặp khó khăn trong công việc, áp lực đến mức mất ngủ. Một ngày, sau khi nghe tôi chia sẻ về phóng sinh, anh quyết định thử. Anh ấy mua 10 con cá nhỏ, thả về sông và cầu nguyện cho gia đình. Bạn đoán xem, chỉ 1 tháng sau, công ty anh nhận được hợp đồng lớn và mẹ anh, người bị bệnh lâu năm, bắt đầu khỏe lại. Anh Minh nói với tôi, phóng sinh không chỉ cứu những con cá, mà còn cứu cả cuộc đời tôi. Bài học từ anh Minh là gì? Một hành động nhỏ, xuất phát từ lòng từ bi, có thể tạo ra những thay đổi lớn. Bạn không cần phải thả cả đàn chim ngay hôm nay. Chỉ cần bắt đầu với một con cá, một con chim và xem điều kỳ diệu xảy ra. Phóng sinh là việc thiện lớn nhất giúp bạn gieo mầm phước báu. Nhưng tại sao nhiều người vẫn bỏ qua nó và cứ sửa những lỗi nhỏ mà quên đi lỗ lớn trong cuộc đời? Hãy cùng khám phá lý do và cách bạn có thể thay đổi ngay hôm nay. Phần 3. Tại sao người đời bỏ qua việc thiện, ác lớn? Bạn có đang sửa những lỗi nhỏ trong cuộc đời mình, nhưng bỏ qua lỗ lớn nhất? Hãy tưởng tượng công đức của bạn như nước trong một thùng. Nếu thùng bị rỉ, mọi nỗ lực của bạn có thể tan biến. Và hôm nay, tôi sẽ chỉ bạn đâu là lỗ lớn nhất và cách bít nó lại. Công đức của chúng ta giống như nước trong một thùng. Những lỗ nhỏ là gì? Đó là nói dối, ganh tị hay những thói quen xấu chúng ta hay mắc phải. Chúng làm rỉ công đức nhưng không quá nghiêm trọng. Nhưng lỗ lớn nhất là sát sinh, là ăn thịt. Mỗi lần bạn ăn một miếng thịt, bạn đang vô tình để công đức chảy đi như nước trôi qua một cái lỗ không thể vá. Kinh Lăng Nghiêm dạy, sát sinh là nghiệp nặng nhất, ngăn cản con đường giác ngộ. Nếu bạn không bít lỗ lớn này bằng cách ăn chay, dù bạn cố gắng thế nào, thùng nước của bạn cũng sẽ mãi cạn. Ngược lại, để tích lũy phước báu, bạn cần một ống dẫn nước lớn. Những việc thiện nhỏ như giúp đỡ người khác, tặng quà cho bạn bè đều tốt, nhưng phóng sinh là ống lớn nhất. Vì sao? Vì nó cứu mạng sống, điều quý giá nhất trong vũ trụ này. Kinh Pháp Cú có câu, bảo vệ mạng sống là hạnh lành cao quý. Khi bạn thả một con cá về sông, bạn không chỉ cứu nó, mà còn đổ đầy phước báu vào thùng công đức của mình. Tôi biết bạn có thể nghĩ, tôi làm việc thiện khác cũng được mà. Đúng, nhưng hãy nghe câu chuyện này. Chị Mai, một người hàng xóm của tôi, luôn làm việc thiện.
Cô ấy quyên góp cho trẻ em nghèo, giúp đỡ người già. Nhưng cô ấy vẫn ăn thịt và không nghĩ đến phóng sinh. Cuộc sống của cô ấy ổn, nhưng luôn thiếu một chút bình an. Một ngày, cô thử ăn chay và tham gia phóng sinh cùng tôi. Chỉ sau vài lần thả cá, cô ấy nói với tôi cảm thấy nhẹ nhõm, như tìm lại được chính mình. Giờ đây, cô ấy ăn chay 3 ngày mỗi tuần và gia đình cô ấy chưa bao giờ hạnh phúc hơn. Chị Mai nhận ra, sửa lỗ lớn và dùng ống lớn mới là cách thay đổi cuộc đời thật sự. Bạn có thể thắc mắc, ăn chay có đủ dinh dưỡng không? Câu trả lời là có, nếu bạn làm đúng. Đậu hũ, đậu lăng, rau xanh cung cấp protein dồi dào. Chỉ cần bổ sung vitamin B12, dễ như uống một viên vitamin mỗi ngày, bạn sẽ khỏe mạnh hơn bao giờ hết. Còn về phóng sinh, nhiều người lo nó gây hại môi trường. Đúng nếu làm sai. Nhưng nếu bạn thả động vật vào đúng môi trường, như cá về sông, chim về rừng, bạn đang làm điều tốt cho cả thiên nhiên lẫn tâm hồn mình. Quan trọng là làm với trái tim. Đừng chỉ sửa những lỗi nhỏ hay làm những việc thiện bé. Hãy tập trung vào lỗ lớn ăn chay, không sát sinh và ống lớn phóng sinh. Chỉ cần bắt đầu với một bữa chay, một lần thả cá, bạn sẽ thấy cuộc sống thay đổi từng ngày. Giờ bạn đã biết tại sao ăn chay và phóng sinh là chìa khóa để bít lỗ lớn và đổ đầy phước báo. Nhưng làm sao để biến những điều này thành hiện thực trong cuộc sống bận rộn của bạn? Hãy ở lại đến cuối, vì tôi sẽ tổng kết tất cả và đưa ra một thử thách đơn giản để bạn bắt đầu ngay hôm nay. Hôm nay, chúng ta đã khám phá rằng ăn thịt là việc cực ác, gây ra bệnh tật và bất hạnh. Ngược lại, phóng sinh là việc cực thiện, mang lại sức khỏe, hạnh phúc và phước báu. Đừng để những thói quen hàng ngày phá hủy cuộc sống của bạn. Hãy thử một thay đổi nhỏ. Ăn chay một ngày mỗi tuần hoặc tham gia một lần phóng sinh. Bạn sẽ cảm nhận được sự khác biệt ngay lập tức. Cuộc sống của bạn đáng giá để thay đổi. Bạn nghĩ sao về ăn chay và phóng sinh? Hãy để lại bình luận, chia sẻ câu chuyện của bạn và nhấn nút like nếu bạn thấy video này hữu ích. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo, vì video tiếp theo tôi sẽ chia sẻ cách nấu món chay ngon mà không tốn kém. Bạn chắc chắn không muốn bỏ lỡ. Cảm ơn bạn đã xem và hẹn gặp lại.